Chào các bác, hôm nay nhà em có một ít cà già, thế là em lại cho vào để muối các bác ạ. Hôm nay em sẽ chia sẻ với các bác cách muối chua rất là đơn giản, nhanh được ăn và cà sẽ rất là giòn, ngon, không bị váng gì luôn ạ. Lưu ý là sau khi rửa cà thì các bác phải để cho nó thật là ráo nước. Rồi các bác pha nước đun sôi để nguội với cả muối, làm sao mà ăn nó hơi đậm mồm một chút ạ. Người ta hay bảo là cà riềng cà tỏi, nên các bác cứ nghe theo em, cho thêm quả ớt này, củ riềng và ít tỏi giã vào. Và rồi mình đổ cái phần nước muối đã pha vào. Như em ấy, em cho thêm một thìa đường thì đến ngày hôm sau là em đã được ăn rồi. Đây các bác nhìn cái hũ cà của em đến ngày hôm sau này, nó chuyển màu nhưng không hề bị váng và rất chua ngon ạ.